bạn thân mến về bản chất lòng biết ơn cũng như quả bóng tuyết khi bắt đầu thì nó rất nhỏ bé nhưng càng lăn xa thì nó càng lớn thêm trong cuộc sống cũng vậy nếu như lòng biết ơn được nuôi dưỡng từng ngày trong tâm hồn trái tim của chúng ta sẽ dần dần rộng mở và dễ dàng tìm thấy hạnh phúc trong từng giờ mỗi lần biết ơn đồng nghĩa bạn đang thêm vào đó một lớp tuyết mới làm cho quả bóng ngày càng lớn hơn và vững vàng hơn những cảm xúc biết ơn đó không chỉ khiến chúng ta cảm thấy tốt hơn tạm thời mà còn tạo ra động lực mạnh mẽ biến những khó khăn trở thành cơ hội để trưởng thành và phát triển và khi bạn cảm nhận được những điều tốt đẹp trong cuộc sống dù là những điều nhỏ nhặt nhất bạn sẽ nhận ra rằng hạnh phúc không phải là đích đến mà là hành trình mà ta đang trải qua mỗi ngày với mình Lòng biết ơn không chỉ là một trạng thái tinh thần mà là còn một cách sống. Khi trái tim biết ơn, chúng ta không chỉ nhận ra những điều tốt đẹp trong cuộc sống mà còn tạo ra những điều tốt đẹp hơn. Chúng ta biết ơn Chúa, chúng ta biết ơn mẹ cha, chúng ta biết ơn vợ, chúng ta biết ơn chồng, chúng ta biết ơn con cái, chúng ta biết ơn thân nhân, ân nhân, những người đã nâng đỡ vun đắp cuộc đời của chúng ta ngày mỗi ngày chúng ta sống là sống nhờ sống chung sống với và sống cùng với rất nhiều người và chúng ta biết ơn những người đã mang lại cho chúng ta một cuộc sống tươi đẹp